Mình sẽ hướng dẫn các bạn tạo backlink từ những website Gov của Việt Nam. Đây chỉ là hướng dẫn cơ bản để tạo được những liên kết này. Nếu các bạn cần hướng dẫn trực tiếp hãy liên hệ mình để hướng dẫn tận tay nhé. Đầu tiên, chúng ta cần chuẩn bị link cần đi trên những trang này. Chủ yếu chúng ta thường đi link trang chủ. Ngoài ra, chúng ta cần chuẩn bị content để đăng trên những trang Gov này. Content chỉ ngắn gọn đầy đủ thông tin của website và thương hiệu, bao gồm địa chỉ, số điện thoại, email, hotline và một số trang mạng xã hội chính thống. Đồng thời các bạn cần chuyển những bài viết giới thiệu này dưới nhiều dạng khác nhau, ví dụ dạng HTML, dạng thường có gắn hyperlink hoặc dạng văn bản đơn giản để đi nhiều trang khác nhau. Tiếp theo, khi đã chuẩn bị đầy đủ chúng ta có thể bắt đầu đi link trên những trang Gov rồi. Những link này các bạn có thể tìm ở những website đã từng đi Gov trước đó. Ở đây mình chỉ hướng dẫn sơ qua và không cung cấp link đâu nhé. Còn các bạn cần có thể tìm qua Google dưới từ khóa Gov hỏi đáp hoặc bằng những mã nguồn nhé.
thương xưa còn đây, tình xưa nơi này chẳng còn chi để ta mong ngóng. Chẳng thể như gió mãi bay về phương xa. Mỗi website GOV sẽ có một kiểu đi link khác nhau. Nếu các bạn không biết sẽ cần test trước. Link GOV có nhiều loại như GOV hỏi đáp, đăng post, tạo profile, vân vân và mây mây nữa. Trôi về nơi tiếng yêu ngược dòng, ngây ngất ai nơi này tương phai tươi. Người nơi ấy có ôm duyên nồng, em ngồi đây níu dây tơ hồng, thế thái quanh em họa hình người xưa. Từng trăng thiết như nhưng đợi chờ, bỗng ngày đêm ngóng trông thẫn thờ, nghĩ đến anh ngay cả trong giấc mơ. Từng trăng thiết như mong rượu vợi, bỗng ngày đêm vẫn vương lạ kỳ, nên có nên một lần mộng uyên ương. Biết yêu là đang tâm xuyên tim, tâm truy lên men từng giây, đặt con tim trên lý trí thêm một lần yêu hẹn chọn tâm can. Ngày nắng sẽ sang, mùa mưa quên mây mù, thêm một nỗi sầu mê, thêm một mối tình có anh nơi đó là bình yên. Sau khi đi xong các bạn cần index link, vì vậy cần phải lấy link chính xác của nó để SUMIT link nữa. Mà vấn đề này mình sẽ không chỉ ở đây. Ai cần có thể ủng hộ mình vài ly cà phê, mình sẽ hướng dẫn lấy link index và các index nhé. Bật mí là mình có tool click backlink giúp index nhanh chóng đó. Bỗng ngày đêm vẫn vương lạ kỳ, nên có nên một lần mộng uyên ương. Biết yêu là đang tâm xuyên tim, tâm truy lên men từng giây, đặt con tim